Chiếc này là 105 yết nha các bạn. Thu hoạch tiếng lúa này là OM18 quý vị ơi. Lúa này là lúa giống. Bán là mức giá cho công ty của Lộc Trời là bán là 7.000 một ký nha quý vị. Hiện tại trên cánh đồng này khá là nhiều máy nha quý vị. Bên đây một cây nữa nè quý vị. Ở đây có ông anh đi bắt chuột đây quý vị.